Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, trong lúc đám người Bạch Lang đang gặp nguy hiểm thì rất may Đường Tam Tạng đã kịp thời xuất hiện và giải trừ nguy cơ. Tuy nhiên, con đường đi Trả Kinh luôn đầy dẫy nguy hiểm, chưa bình yên được bao lâu thì thầy trò Đường Tam Tạng đã chạm mặt với đám người của Ám Ảnh Thiên Cung. Sau một hồi đấu võ mồm và nói những lời vô nghĩa, hai bên đã ngay lập tức lao vào nhau quyết chiến. Từng đòn tấn công mạnh mẽ cũng được Đường Tam Tạng và Sa Ngộ Tĩnh phóng thích ra. Tuy nhiên, khi hai đòn công kích va chạm, hai sư đồ bất ngờ biến sắc, có vẻ như đao kiếm thông thường vốn không thể gây thương tổn đến hai gã ám hồn kia. Thấy đối phương thất thế, một tên ám hồn lợi dụng thời cơ này lập tức phi lên chộp lấy người Tiểu Vũ đang run sợ. Đúng lúc này thì một tiếng xé gió vang lên, Bạch Lang từ trong rừng trở về, nhìn thấy có người muốn hại Tiểu Vũ, liền lập tức lao tới đánh thẳng vào mặt tên kia. Vì bị tập kích bất ngờ nên gã ám hồn có chút không phòng bị, cả người bị đánh bay ra xa, lảo đảo một hồi mới đứng vững. Lúc này thì gã ta thật sự nổi giận, không để cho đối phương có cơ hội nghỉ ngơi, gã lập tức vọt tới đánh trả Bạch Lang. Thế nhưng ở phía không xa, bất chợt vang lên tiếng niệm kinh, thấy có điều bất thường, Đường Tam Tạng rất nhanh nhận ra mấu chốt, ông lệnh cho Sa Ngộ Tĩnh cẩn thận gã tiên ám tinh kia. Nhưng là vẫn không kịp, sau khi gã ta niệm chú thì vô số võ sĩ song linh từ dưới đất chui lên, trong nháy mắt đã tạo thành một đội quân âm binh nhằm thẳng hướng thầy trò Đường Tam Tạng mà phóng tới. Bởi vì những phong linh này đều là võ sĩ đã hy sinh, cho nên sức chiến đấu của mỗi người đều vô cùng ác liệt, thân thủ cũng như đao pháp đều hơn xa người bình thường. Trong khi Đường Tam Tạng và Ngộ Tĩnh đối phó với đám âm binh thì lúc này trận chiến giữa Bạch Lang và ám ảnh tử Hiền Kim Cang đang vô cùng quyết liệt. Bạch Lang đã triệu hoán ra sức mạnh long tộc của thú đại nhân, hỏa long hồn trong nháy mắt đã bao phủ toàn bộ thân thể đối phương. Tuy nhiên không ngờ tên gia hỏa này lại có năng lực khắc chế lửa, bởi vậy gã rất nhanh lật đảo tình thế, phóng ra một đòn đánh bay Bạch Lang ra xa. Tưởng chừng không còn ai có thể ngăn cản gã cướp đi kỳ kinh thì đúng lúc này một thân hình to lớn vọt tới chắn trước mặt Tiểu Vũ. Nhìn thấy người này, Bạch Lang đang bị thương vẫn vui mừng hô lên: "Bác Giới sư huynh, ta quả thật không nhìn lầm người, huynh trở về thật quá tốt, nhưng vì sao đến bây giờ mới xuất hiện?" Bác Giới cúi đầu nói: "Vô ích thôi, ta dù có trở về cũng không thể tiếp tục lên đường cùng với mọi người được nữa, lão trừ ta đã là một con lợn sắp tuyệt mệnh." Một lời này khiến Bạch Lang có chút khó hiểu, nhưng Bác Giới rất nhanh khôi phục khỏi trạng thái bi thương, hắn kiên định nói: "Đại nạn khó thoát, ngay cả nhìn cũng không thấy được gì, trước khi nhắm mắt xuôi tay, lão trừ phải làm một việc lớn giúp cho mọi người." Lời vừa dứt, hắn gầm lên một tiếng, nộ khí hoàn toàn bộc phát, lao thẳng đến tên ám hồn khi nãy. Chứng kiến một màn này, Bạch Lang không khỏi cảm thán, tạp khí lược của sư huynh mạnh hơn trước rất nhiều. Đường Tam Tạng ở bên cạnh cũng bất ngờ thốt lên, xem ra nó đã chịu kích động gì rất lớn, thái độ tác chiến tích cực này rất hiếm thấy. Mọi người trước hết thất kinh thì Bác Giới lúc này đã đánh bay ám ảnh Kim Cang, không chỉ vậy còn khiến đối phương vô cùng chật vật. Mà lúc này nằm bên dưới đống phế tích, Nhất Hổ bị thương không thể cử động, nhưng ánh mắt hắn nãy giờ không ngừng quan sát trận chiến liền quay qua Tiểu Vũ hỏi: "Tên đâu con này là đồng bọn của các người sao? Hắn có vẻ rất lợi hại, sau này ta không nên đụng vào hắn." Tiểu Vũ mỉm cười đáp: "Đúng vậy, bình thường Bác Giới sư huynh lịch sự hơn rất nhiều, không ngờ một thời gian không gặp, huynh ấy lại có thể áp đảo cả ám ảnh thiên thần." Thế nhưng ngay khi cả hai đang nói chuyện thì một tên võ sĩ vong linh bất ngờ lao tới, thế vậy Bạch Lang vội vọt tới ngăn cản. Tuy nhiên, hắn phát hiện đám âm binh này có thân thể gần như bất tử, chiến đấu bình thường vốn không thể triệt tiêu được bọn chúng. Bởi vậy, Bạch Lang lập tức phóng thích ra, đồng thời cả long hồn đấu khí và lang hồn của bản thân. Sau khi dung hợp hai luồng sức mạnh này, hắn lập tức tung chảo đánh tới một tên võ sĩ vong linh. Quả nhiên, nằm ngoài sức tưởng tượng, một chiêu này của Bạch Lang đã hoàn toàn diệt trừ được tên kia. Bởi vậy, hắn không chần chừ phóng người lên, giúp sư phụ và sư huynh mình giải quyết đám âm binh phiền phức này. Có Bạch Lang hỗ trợ, Đường Tam Tạng vô cùng hài lòng. Chính vì thế, ông liền chuyển mục tiêu đến gã ám ảnh Thiên Mạn Tinh, chỉ cần loại bỏ được tên gia hỏa này, đám võ sĩ vong linh cũng sẽ biến mất. Đến đây thì cũng hết tập 12 Tây Hành Kỷ phần 5. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.